Ông cho cái cánh nữa mà. Nó bằng nhau để bắn hay bằng nhau? Rồi, thằng nào nào thế này. Ủa? Cái đéo gì này? Cái gì này? Tôi chết rồi. Cửa hàng mười mấy phân. Cái này ông ai là? Sao lại cửa? Hướng lại nào, ông cho bên đấy vào trước kìa. Ông cho bên đấy vào trước đi. Hướng lại nào. Đéo ai sợ thế này. Nâng cao lên, nâng cao lên. Nâng cao lên. Sao này lệch nhau rồi lệch xuống này nhỉ? Nào, vào lên. Đây đây. Thôi tôi chết rồi. Tôi đéo gì.